Ngày nay thì xe máy là một phương tiện quá phổ biến rồi, nhà nào cũng phải có vài chiếc xe máy. Nhưng xe máy ra đời như thế nào và ai là người phát minh ra nó? Trước khi một cái xe máy xuất hiện thì việc đi lại của con người khá đơn giản và cũng rất là vất vả. Đi bộ thì chậm, mệt và không đi xa được. Ngựa thì nhanh hơn nhưng mà nuôi thì cũng tốn cỏ, cần chuồng trại, thức ăn, chăm sóc mà lại không phù hợp với những thành phố ngày càng đông đúc. Xe đạp thì cũng không thể đi nhanh và đi xa quá. Khi dân số tăng, đô thị mở rộng, nhu cầu đi lại nhanh hơn, gọn hơn trở thành một bài toán rất lớn. Đúng lúc đó, cuộc cách mạng công nghiệp nổ ra ở châu Âu, máy móc xuất hiện ở khắp nơi. Nào là máy dệt, máy hơi nước, tàu hỏa. Và trong đầu nhiều người nảy ra một ý nghĩ tưởng như điên rồ nhưng rất thực tế. Nếu máy móc có thể kéo cả đoàn tàu, tại sao không dùng nó để giúp mỗi cá nhân đi lại nhanh hơn? Trước xe máy, xe đạp chính là bước thử nghiệm quan trọng nhất. Những chiếc xe đạp đầu tiên trông thật là thô sơ, thậm chí rất là buồn cười. Có chiếc không có bàn đạp, người ngồi bên trên phải dùng chân đẩy xuống đất mà chạy. Đường xá thì gồ ghề, bánh xe thì cứng, đi cực kỳ sóc và nguy hiểm. Nhưng xe đạp cũng mang lại một phát hiện mang tính sống còn, đó là khi hai bánh xe được xếp thẳng hàng, chiếc xe có thể tự giữ thăng bằng khi chuyển động. Nguyên lý này sau đó trở thành linh hồn của toàn bộ xe máy. Nói cách khác, không có xe đạp thì chắc chắn là không có xe máy. Và xe máy đã ra đời khi có động cơ. Khi động cơ xuất hiện, đặc biệt là động cơ hơi nước và sau đó là động cơ đốt trong, con người bắt đầu thử nghiệm đủ kiểu. Họ gắn động cơ lên xe đạp với hy vọng không cần đạp mà xe vẫn chạy. Kết quả ban đầu khá thảm họa, xe nặng, rung, dễ hỏng, thậm chí có những chiếc nổ tung ngay khi vận hành. Dù thất bại nhiều hơn thành công, những thử nghiệm này chứng minh một điều, ý tưởng xe hai bánh chạy bằng động cơ là khả thi. Vấn đề chỉ còn là làm sao để nó nhẹ hơn, ổn định hơn và an toàn hơn. Năm 1885, kỹ sư người Đức Gottlieb Daimler cùng với cộng sự của mình là Wilhelm Maybach chế tạo ra một cỗ xe máy có cái tên rất mộc mạc, tạm gọi và tạm dịch là xe đợi cưỡi. Đây được xem là chiếc xe máy đầu tiên ở trong lịch sử. Chiếc xe này có khung gỗ, dùng động cơ xăng 4 thì, chạy được khoảng với vận tốc là 10 km/h. Để tránh bị đổ, họ phải gắn thêm hai bánh phụ hai bên, trông giống như cái xe tập đi của trẻ con. Dù còn thô sơ nhưng xe này chính là cột mốc cực kỳ quan trọng vì lần đầu tiên con người tạo ra một loại phương tiện hai bánh chạy bằng động cơ đốt trong. Mà chính xác hơn là nhiều hơn hai bánh nhưng nó cũng là nền tảng của hai bánh. Chính vì vậy nên Daimler thường được nhắc đến như người phát minh ra xe máy, dù chiếc xe của ông vẫn còn rất khác so với những chiếc xe mà chúng ta đang đi ngày nay. Những chiếc xe máy sau Daimler cũng không hề ngon lành ngay lập tức. Chúng thường khó điều khiển, hay hỏng, phanh kém, động cơ yếu và rất nguy hiểm. Việc lái xe máy thời đó đòi hỏi người điều khiển phải vừa liều vừa có kỹ năng cơ khí để mà sẵn sàng sửa xe giữa đường. Tuy vậy mỗi lần thất bại lại giúp các kỹ sư rút ra những bài học. Khung xe được làm bằng kim loại thay vì gỗ, động cơ nhỏ và nhẹ hơn, hệ thống truyền động bằng xích xuất hiện. Dần dần, xe máy bắt đầu chạy ổn định, có thể sử dụng trong đời sống hàng ngày chứ không còn là món đồ thử nghiệm nữa. Chiến tranh thế giới thứ nhất và thứ hai lại là một bước ngoặt nữa. Những cuộc chiến này nếu nhìn bằng con mắt của kỹ sư và nhà sản xuất thực sự là một lò luyện khắc nghiệt đối với xe máy. Trong thời bình, xe hỏng có thể sửa từ từ, yếu thì chấp nhận và chạy chậm thì cũng cố. Nhưng mà trong chiến tranh, mỗi phút chậm trễ đều có thể đổi bằng mạng người, không chỉ một người mà thậm chí là rất nhiều người. Quân đội cần một phương tiện vừa nhanh hơn đi bộ, gọn hơn ô tô, không phụ thuộc vào đường xá quá tốt. Xe máy bỗng nhiên trở thành lựa chọn gần như hoàn hảo. Ở mặt trận, xe máy được giao đủ nhiệm vụ. Lính liên lạc dùng xe máy để chạy giữa các đơn vị, mang mệnh lệnh, bản đồ, thư tay trong điều kiện bom đạn. Trinh sát dùng xe máy để luồn rừng, băng đồng, tiếp cận nhanh rồi rút gọn. Có những mẫu xe còn được gắn thùng phụ chở thêm lính, chở đạn, thậm chí kéo theo pháo nhẹ hoặc súng máy. Chính vì hoạt động được trong bùn lầy, tuyết lạnh, sa mạc hay là đường đá nát, xe máy buộc phải bền hơn, khỏe hơn và dễ sửa chữa hơn bao giờ hết. Chiến tranh cũng không cho phép sự cầu kỳ. Một chiếc xe quân sự lý tưởng phải có cấu tạo đơn giản đến mức hỏng đâu sửa đó, tháo lắp nhanh, phụ tùng dễ thay, xăng dầu dùng tiết kiệm. Chính áp lực sống còn này đã buộc các hãng phải cải tiến động cơ, khung sườn, hệ thống chuyển động và độ kín của xe máy. Nhiều công nghệ mà sau này người ta coi là tiêu chuẩn trên xe máy dân sự thực ra đều được đẻ ra từ nhu cầu ở trên chiến trường. Khi chiến tranh kết thúc, hàng triệu chiếc xe máy quân sự bị thải loại hoặc chuyển đổi mục đích sử dụng. Nhưng quan trọng hơn, kiến thức và kinh nghiệm sản xuất xe máy đã lan ra toàn cầu. Các kỹ sư mang những gì học được từ chiến trường áp dụng vào xe dân sự. Máy bền hơn, ít hỏng vặt hơn, chạy được nhiều loại đường hơn. Xe máy từ chỗ là món đồ thử nghiệm hoặc xa xỉ bắt đầu bước vào đời sống thường ngày. Sau Thế chiến thứ hai,
Nhật Bản là nơi thể hiện rõ nhất bước chuyển này. Đất nước bị tàn phá nặng nề, kinh tế kiệt quệ, nhiên liệu khan hiếm, đường xá chật hẹp và xuống cấp. Ô tô lúc đó là thứ quá đắt đỏ và không thực tế với đại đa số người dân. Nhật Bản cần một phương tiện rẻ, gọn, tiết kiệm, dễ sửa, tốt nhất là có gì dùng đấy. Trong bối cảnh đó, Soichiro Honda xuất hiện. Khác với nhiều nhà sản xuất châu Âu vốn quen làm xe to và mạnh, Honda nhìn nhận vấn đề rất thực tế. Ông không cố làm xe nhanh hơn của người ta, cũng không chạy đua cho những cái gì đó quá sang trọng. Thứ ông quan tâm là người bình thường có đi được hay không, có mua nổi không và có nuôi nổi không. Honda tập trung vào động cơ nhỏ, tiêu thụ ít xăng, cấu tạo đơn giản và cực kỳ bền bỉ. Xe phải dễ khởi động, dễ điều khiển. Phụ nữ, người già hay thanh niên đều có thể sử dụng. Quan trọng nhất khi hỏng thì thợ làng cũng sửa được, không cần máy móc phức tạp. Và đây chính là tư duy hoàn toàn khác với xe máy trước đó. Kết quả của triết lý này chính là Honda Super Coupe. Chiếc xe máy này không gầm rú nhưng lại bền bỉ một cách đáng kinh ngạc. Tiết kiệm xăng, ít hỏng, chạy được hàng chục năm nếu bảo dưỡng tối thiểu. Chính vì vậy, Super Coupe nhanh chóng lan ra khắp Nhật Bản, rồi sang châu Á, châu Phi và cả châu Mỹ. Với hơn 100 triệu chiếc được bán ra, Honda Coupe trở thành dòng xe cơ giới bán chạy nhất trong lịch sử loài người. Quan trọng hơn, nó đánh dấu một bước ngoặt lớn. Từ đây, xe máy không còn là món đồ dành cho quân đội hay giới nhà giàu, mà trở thành phương tiện đại chúng, gắn với đời sống hàng ngày của hàng tỷ con người ở trên trái đất. Không có chiến tranh thế giới, xe máy có thể vẫn tồn tại, nhưng chắc chắn không thể tiến hóa nhanh đến như vậy. Chiến tranh đã buộc xe máy phải mạnh mẽ và thực dụng. Hòa bình, đặc biệt là ở Nhật Bản thời hậu chiến, đã biến nó trở thành phương tiện của mọi nhà. Còn với Việt Nam thì sao? Xe máy đến Việt Nam không phải là cùng lúc với thế giới, mà đi theo những bước chậm và rất đặc thù của lịch sử. Thời Pháp thuộc, xe máy xuất hiện lác đác, chủ yếu phục vụ trong quân đội, quan chức và một số ít người có tiền. Khi đó nó quá xa xỉ, đường xá kém, xăng dầu không phổ biến, nên xe máy chưa thể trở thành phương tiện đại trà. Với đại đa số người Việt, đi bộ, đi xe đạp, xe thồ vẫn là hình ảnh quen thuộc. Và đến sau đổi mới, đặc biệt là từ những năm 1990, câu chuyện mới thực sự thay đổi. Khi Việt Nam mở cửa kinh tế, hàng loạt dòng xe máy tràn vào thị trường. Những cái tên như là Coupe, Dream, Way dần xuất hiện trên đường phố, sau này thì còn có cả xe máy tàu nữa. Với rất nhiều hộ gia đình Việt Nam thời đó, mua được một chiếc xe máy là một cột mốc lớn. Có gia đình dành dụm nhiều năm, bán trâu, bán bò, bán gà, bán lợn. Có những người đi làm ăn xa chỉ mang về được một phần của một chiếc xe máy cũng chưa phải là một chiếc xe máy. Chiếc xe máy không chỉ để đi mà là biểu tượng của sự đổi đời, của việc thoát cảnh đi bộ. Nó cho phép người ta đi xa hơn, nhanh hơn, mở rộng cơ hội làm ăn, kết nối với thế giới bên ngoài làng xóm quen thuộc của mình. Dần dần xe máy len vào mọi ngóc ngách của đời sống. Nó trở thành phương tiện mưu sinh của hàng triệu người. Gánh hàng rong không chỉ quanh quẩn ở một góc phố mà còn có thể đi khắp các tuyến đường trên cái xe máy. Người thợ sửa chữa, người bán vé số, người chở hàng thuê, shipper sau này đều gắn liền với cái xe máy. Ở Việt Nam, xe máy không chỉ để chở người bình thường mà chở đủ mọi thứ của cuộc sống. Gần như mọi thứ xe máy đều có thể chở được. Xe máy cũng gắn chặt với ký ức và tuổi trẻ. Rất nhiều thế hệ lớn lên cùng hình ảnh bố mẹ chở nhau trên chiếc xe cũ, con ngồi trước, đồ đạc thì buộc sau yên. Những chuyến về quê, những buổi tan học, những lần trốn mưa giữa mái hiên, tất cả đều có bóng dáng của chiếc xe máy. Với không ít người Việt, chiếc xe máy đầu tiên còn đáng nhớ hơn cả chiếc ô tô đầu tiên bởi nó gắn với một giai đoạn vươn lên rất rõ ràng của cuộc đời. Khi kinh tế phát triển hơn, ô tô bắt đầu phổ biến, đặc biệt ở những thành phố lớn. Nhưng xe máy không vì thế mà biến mất. Ngược lại, nó vẫn giữ vai trò trung tâm trong đời sống ở phố thị. Lý do rất thực tế và rất Việt Nam. Xe máy rẻ hơn, linh hoạt hơn, ít tốn nhiên liệu hơn, dễ đỗ, dễ quay đầu và đặc biệt đi vào những con ngõ nhỏ mà ô tô chịu thua. Nhà nào có ô tô thì cũng phải có vài chiếc xe máy. Không chỉ ở Việt Nam, nhiều nước châu Á như là Indonesia, Thái Lan, Ấn Độ cũng có câu chuyện tương tự. Thu nhập tốt rồi, nhiều ô tô rồi nhưng xe máy thì vẫn tồn tại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.